chào các bạn. Hôm nay mình xin được chia sẻ một video cách vào rêu và cây cối trong bể thủy sinh theo phong cách rừng rậm. Ở đây mình vừa làm xong một layout thô như thế này. Layout này mình đã xử lý qua, ngâm oxy già khoảng 10 ngày để ra bớt màu và nhớt. Khi bắt đầu vào cây cho layout, chúng ta thường phân vân sử dụng những loại cây và rêu như thế nào cho hợp lý, làm sao để miêu tả cảnh vật, cây cối một cách tự nhiên và chân thực nhất có thể. Điều này thực sự rất quan trọng. Nếu bạn làm tốt, nó có thể tăng vẻ đẹp, chiều sâu cho layout và ngược lại. Bỏ qua những câu chuyện về những loại cây đắt tiền, mình chỉ nghĩ một cách đơn giản: sử dụng những loại cây thủy sinh đưa được cảm hứng từ thiên nhiên vào trong phong cách bạn muốn miêu tả. Điều đó cũng đã là một thành công rồi. Dựa vào đặc điểm riêng của các loại cây thủy sinh khác nhau, các bạn cũng có thể bố trí theo cảm nhận của mình sao cho hợp lý là được. Nhưng mình cũng tự hình thành một nguyên tắc chung, đó là bố trí những cây lá lớn ở phía trước tiền cảnh và những loại cây có lá nhỏ, chủ yếu là rêu, ở phía sau hậu cảnh. Điều này không những tạo chiều sâu cho bể mà còn không bị phá bố cục sau khi cây cối ở phía hậu cảnh phát triển. Quan trọng hơn, nó còn tạo ra hiệu ứng như mắt chúng ta khi nhìn vào cảnh vật ngoài tự nhiên vậy. Ở bể này mình sử dụng các loại dương xỉ như dương xỉ Trident, dương xỉ châu Phi, dương xỉ vĩ nhân, liễu đỏ răng cưa và các loại rêu như Mini Taiwan, Millifit, US Fit, rêu lửa và chân châu ngọc trai. Ngoài ra còn các loại giấy lan la và bu kẹp điểm thêm. Bước đầu tiên khi vào cây, mình thường có thói quen vào tán cho cây trước. Loại rêu mà mình sử dụng gắn tán đó là rêu Mini Taiwan. Các bạn hãy gắn rêu bằng loại keo thủy sinh chuyên dụng nhé. Khi đã vào hết phần tán rồi, các bạn gắn rêu frame, rêu lửa ở dưới chân các gốc cây nhỏ phía sau để tạo ra sự rậm rạp cho bố cục.
Cuối cùng là mình trải cát láng vàng ở phía trước mặt bể. Các bạn có thể đưa những viên sỏi nhỏ để tạo sự chân thực cho bố cục của mình. Đến phần này, việc setup bể đã hoàn thiện được 90% rồi. Các bạn hãy cố gắng vào nước thật nhẹ nhàng. Sau 3 ngày, chúng ta có thể thả thêm một số loại cá mún hoặc tỳ bà để ăn bớt nhớt trên đũa. Hãy bổ sung thêm vi sinh cho bể nhanh trong hơn. Trong thời gian đầu mới setup, có một điều mà mình sẽ luôn nhấn mạnh, đó là các bạn hãy cố gắng thay nước và vệ sinh bể thường xuyên, tầm 3 ngày một lần trong 2 tuần đầu. Việc này sẽ hạn chế tối đa lượng dưỡng chất dư thừa trong bể và cũng là một cách để phòng tránh rêu hại phát sinh và giúp bể mau chóng ổn định hơn. Ngoài ra, đảm bảo thời gian chiếu sáng tầm 8 đến 10 tiếng một ngày, liều lượng CO2 hợp lý cũng là những cái điều mà các bạn cần lưu ý. Có nhiều bạn thắc mắc là gắn chân trâu ngọc trai lên đá có sống được không? Mình đảm bảo là chúng phát triển tốt nhé. Các bạn chỉ cần châm thêm phân nước để kích rễ trong thời gian đầu, giúp cho chân trâu ngọc trai bén rễ tốt hơn. Các bạn cố giữ cho nước sạch, ánh sáng vừa phải, không để tảo lâu bám trên ná là ok rồi. Sau tầm 10 ngày, các bạn có thể thả thêm những loài cá cảnh, kèm theo đó là cá tép ăn rêu hại.
Trên đây là những điều cơ bản và cần thiết để bắt đầu cho một chiếc bể thủy sinh phát triển khỏe mạnh và ổn định. Cảm ơn các bạn đã xem. Chúc các bạn tự set up được những cái bể đẹp cho riêng mình.